Xin chào các ba mẹ quay trở lại với kênh của cô. Thì ở trong video ngày hôm nay cô xin dành thời gian để trả lời một số những câu hỏi của phụ huynh. Câu hỏi đầu tiên đó là trẻ không chủ động giao tiếp. Thì để trả lời được câu này thì phụ huynh cũng cần phải tìm hiểu được cái nguyên nhân dẫn đến trẻ không chủ động giao tiếp là gì. Cái nguyên nhân đầu tiên đó là các ba mẹ phải xem bé của mình có đủ vốn từ, đủ cái vốn từ vựng để thể hiện được cái nhu cầu và cái mong muốn của trẻ đối với chúng ta hay không. Chứ nếu bản thân của trẻ chưa có từ vựng, chưa đủ từ vựng để trẻ có thể nói lên và thể hiện cái nhu cầu của bản thân bé thì chắc chắn rằng bé cũng không có giao tiếp với chúng ta đâu. Cái nguyên nhân thứ hai đó là ba mẹ thử xem là ba mẹ có tạo ra cái nhu cầu giao tiếp cho con hay không, chứ không phải là chưa muốn ngứa đã gãi, chưa muốn ăn đã được ăn, chưa buồn đái chưa buồn ị đã được đưa sẵn vào nhà vệ sinh, đã được mang sẵn trong bỉm, chỉ cần ị ra, chỉ cần tè ra là được. Thành ra là chúng ta phải tìm ra được cái nguyên nhân vì sao mà trẻ không được chủ động giao tiếp. Chúng ta phải giải quyết được những vấn đề đấy thì trẻ sẽ giao tiếp với chúng ta. Và trong cái kênh của cô thì cô cũng đã làm một cái video là làm thế nào để trẻ chủ động giao tiếp với mọi người ở đây ạ. Thì các ba mẹ hãy xem và làm theo cái hướng dẫn của cô trong cái video đấy nhé. Nếu còn có câu hỏi gì thì có thể comment xuống dưới cho cô biết. Câu hỏi thứ hai mà phụ huynh gửi đến cho cô đó là trẻ không chịu nói theo, hay làm thế nào để trẻ nói theo chúng ta. Cô không biết là các ba mẹ đã xem hết những cái video là dạy con tập nói, tập 1, tập 2A, tập 3 chưa ạ? Thì trong số những video đấy thì cô đã hướng dẫn rất là kỹ, cô đã chia sẻ rất là kỹ 4 cái bước dạy một từ mới cho trẻ. Đó là gồm nghe, hiểu, bắt chước và sử dụng. Đấy, và muốn trẻ hiểu được cái đây là cái ly thì chúng ta phải hàng ngày chúng ta phải nói đến cái ly này với con cho nghe thật nhiều. Khi mà con đã nghe đủ, chúng ta cảm thấy rằng con đã nghe đủ rồi thì chúng ta hãy kiểm tra xem là con hiểu đây có phải là cái ly hay không. Thì sau đó chúng ta mới cho trẻ bắt chước lại là ly. Đấy, và khi trẻ đã được nghe nhiều, trẻ đã hiểu và trẻ đã bắt chước lại được ly thì chắc chắn là bé sẽ sử dụng được từ này và biến cái từ vựng này thành của chính bản thân bé. Chứ nếu mà bé chưa hiểu, chưa trải qua bước là nghe nhiều và bước hiểu mà chúng ta đã cố gắng cứ ép bé phải bắt chước theo lại chúng ta thì đó là nói vẹt, đó là học vẹt, và chỉ qua 1-2 lần là bé sẽ quên hết. Cái đó không thuộc về bé. Và cô cũng đã từng ví dụ rằng là có rất là nhiều bé là nó đã phụ huynh hỏi cô là nó đã nói được ba bà rồi, nhưng tại sao qua một vài lần sau bé lại quên hết. Vì bé không hiểu đấy là ba, đấy là bà. Bé chỉ là cái gọi là cái âm bập bẹ vô thức của bé tự phát ra thôi, chứ không phải là bé gọi ba gọi bà đúng hoàn cảnh là khi bé muốn kêu ba, bé muốn kêu bà. Thành ra là chúng ta đừng vội cho trẻ bắt chước, mà chúng ta hãy dành thời gian cho trẻ nghe thật nhiều, dạy cho trẻ thật nhiều, cho bé hiểu cái đó là gì, thì sau đó hãy cho trẻ bắt chước theo lại chúng ta. Thì khi đó trẻ sẽ học được nhiều và sẽ biến tất cả những từ bé học được thành của chính bản thân bé, và bé sẽ không bao giờ quên. Và những cái gì thuộc về bé, những cái gì là của bé thì khi đó bé sẽ chủ động để nói ra từ đó, mà không cần phải mẹ nói trước hay ba nói trước sau đó bé mới nói lại. Không, khi mà bé đã hiểu được rồi, bé đã biến cái đó thành chính bản thân bé rồi thì bé sẽ chủ động để nói ra những từ đó, bé sẽ chủ động để giao tiếp với chúng ta. Câu hỏi thứ hai đó là làm thế nào để trẻ hòa nhập chơi cùng các bạn, làm thế nào để trẻ hòa nhập cùng với mọi người. Thì bây giờ cô xin đọc một số những cái tin nhắn của phụ huynh gửi cho cô ngày hôm qua. Đó là: chào cô là người đã giúp hai mẹ con em nhiều lắm. Con em lúc trước không biết nói và nói gì bé cũng không biết. Hôm nay bé đã biết nói và sai gì bé cũng làm. Tất cả là nhờ em học theo cách của cô.
Nhưng hôm nay con em vẫn không tập trung đi học, cô giáo dạy múa hát, không múa theo được, không chơi với các bạn, chỉ chơi một mình. Con em năm nay học lớp chồi rồi, cô có cách nào không? Em sợ bé không học được khi vô lớp 1. Thì khi đọc những cái tin nhắn này thì cô đã hiểu ngay cái nguyên nhân là vì sao. Bởi vì là bé không có thời gian, bé không được tiếp xúc với các bạn trước đây, và bé không được đi ra ngoài để bé nhìn ra thế giới, nhìn ra thứ xung quanh, rằng xung quanh bé còn rất là nhiều người, còn rất là nhiều các bạn, chứ không phải là chỉ có bé và gia đình của bé. Thì đọc cái tin nhắn này thì cô mới khuyên phụ huynh rằng là ba mẹ hãy cho con đi ra ngoài nhiều, học, tham gia các lớp học như là học múa này, học hát này, đi đến những khu vui chơi giải trí. Vào những cuối tuần thì ba mẹ có thể cùng dẫn con đi xem phim này, đi đến khu giải trí cho trẻ em như Tiny World này, hoặc là cuối tuần thì đi sở thú, đi đến công viên. Nói chung là đến cái khu chỗ nào mà có nhiều con nít này, nhiều mọi người, để cho bé biết rằng xung quanh bé còn rất nhiều người và còn có các bạn nữa, chứ không phải là chỉ có bé và gia đình của bé. Thì cô mới nội lại những cái tin nhắn hồi trước đây mà bé nhắn tin cho mẹ, bé nhắn tin cho mình á, cho cô á, thì là đúng là nhà bé buôn bán ở ngay gần đường, thành ra là ba mẹ rất là bận rộn và không có thời gian để đưa con đi chơi, đi ra ngoài, thành ra là chỉ để bé ở trong nhà và chơi điện thoại. Thì cô có ngày hôm qua thì mẹ khi mà nghe cô nói như thế thì mẹ mới nói rằng đúng rồi cô, nhà em ngoài lộ xe sợ bé ra đường nên rào bé lại và chỉ cho bé xem tivi và xem điện thoại, do nhà có hai mẹ con không có người giữ, em thì bận buôn bán nữa, không có thời gian dành cho con. Chính vì thế các ba mẹ hãy thật là kiên trì, không có một liều thuốc nào có thể làm một cái rẹt là cho bé trở lại để chơi với các bạn, chơi đùa với mọi người được, mà chính ba mẹ phải thay đổi cái tư duy và cái suy nghĩ cho bản thân con, cho con biết rằng là con phải chơi với các bạn này, các bạn rất vui này, mọi người xung quanh rất là hòa đồng và yêu quý con. Đấy, chúng ta phải thay đổi cái suy nghĩ của con, cái tư tưởng của con vốn xưa giờ nó là như thế. Hy vọng rằng cái video này sẽ giúp ích một phần nào cho các ba mẹ. Nếu mà các ba mẹ còn bất cứ những câu hỏi nào thì có thể comment xuống bên dưới cho cô. Nếu có thời gian thì cô sẽ làm những video để trả lời hết những cái câu hỏi của các ba mẹ.